year of 2018, only one tooth here was remaining and it was useless. We had to take that tooth out. Single standing tooth in mandible, we just took it out. And in this case, we did not do any guided surgery. We did the surgery offhand. We extract this tooth and we opened up the flap and we manually placed the implants, the MR line dentium implants. The reason why we did not do the guide surgery was we need to do some bone graft. There was not enough bone, the bone was very thin, so that's why we chose a narrow lineup of the dentium and we placed narrow implants in because we had to do the bone graft, we did not plan the guide surgery. And also we did the free gingival graft to make the more attached gingiva near the implant. I mean, the long-term prognosis of the implants is dependent on the condition of the soft tissue. If once the osseointegration occurs, that's not going to fail, but if there's not enough attached gingiva, then this implant will be very susceptible to periimplantitis. So if you can do some gingival harvesting from palate or anterior maxilla, then it's always to provide the thickness of the soft tissue around the implant. So we manually place 4 implants instead of using the surgical guide. And after 2 weeks, the healing is very good. Look at the soft tissue, it got a little bit thicker because we did a free gingival graft. And then we duplicated the existing denture and used them as a custom tray. Okay, maxillary impression and mandibular impression was taken. And stone cast was made, and we desktop scanned the stone casts. And this is a CAD design of the provisional denture. We designed a new set of provisional denture. And the base part was designed, and the tooth part was designed, and they will be cemented with the resin cement. So we mill the base part, and we mill the tooth, and we put it in together with the resin cement. And for anterior aesthetics, we did some build-up. So after the period of osseointegration, we connected ball attachment here, and we connected our provisional denture with the ball attachment. This ball attachment was used just to provide more retention and stability for the temporary denture. So once the patient is comfortable, once the osseointegration is done, we move to the final, it's provisional restoration first. We made 4 custom abutments. We connected it and we used this cap to make the provisional fixed prosthesis. It was the inner crowns that were designed and milled with titanium. And cobalt chrome framework was designed on top of the titanium inner crown. This is the CAD design of the final prosthesis. And reinforced with pectin framework was fabricated. This pectin is a reinforced semi-crystalline organic polymer with a high wear and heat resistance. It can withstand high mechanical loads. For the
maxilla, we just cured the resin, and for the mandible, we also did the same with the pectin framework. thực hiện là chiếu quang trùng hợp giữa hàm trên. And this is the final prosthesis, maxillary complete denture, and colus type pectin reinforced fixed prosthesis. The prosthesis was delivered to the patient, and the fit was very good, and the patient was happy that he's not using denture anymore. So it's like a very frictional fit can be obtained from the inner crown and the prosthesis. Okay, it's being followed up. Still pretty good. This is an 8-month follow-up radiograph, and this is 1 year and 3-month follow-up. Sau 8 tháng và 1 năm 3 tháng. Okay, this is the last clinical case that I'd like to share with you in this morning, and it's an overdenture case on all four. There were 5 root copings and overdenture in maxilla. But these were all with a severe recurrent decay, and they all need to be taken out. And mandible, there was a fully dental, so we placed 4 implants according to all 4 protocol. All maxillary copings were decided to extract. So we extracted maxillary root copings, and 4 implants were placed in maxilla. Here also we did not do any guide surgery because we had to see the bone, and we had to do some big bone graft. So without any surgical guide, we manually placed our implants, and we did a big osteal graft here. With collagen 3, osteon 3 collagen was applied, the collagen grafting was done. So 4 implants are placed both in maxilla and mandible. This is a healing after 3 weeks. It's being healing good, it's getting better and better. And after 4 months, it looks way better. And then interim dentures were adjusted and used. And after 5 months of healing and osseointegration, we were ready to make the final prosthesis. We attached magnetic attachments for maxillary implants. 4 magnets were attached. Magnet abutment were connected to the fixture, and magnet attachment is connected to the denture. And the denture became more stable because we got more intensive force, we got more stability, we got more support from the magnets. And for mandible, we also used magnetic attachment for distal abutments here. The reason that I used the magnet attachment was to get more support. And we used a bolt type attachment. So it's like a combination. The posterior implant, we got more support, and with a bolt attachment in the front, then we can get a more retention. Đó là 2 cái attachment dạng bolt ở phía trước để tăng độ lưu giữ và 2 attachment dạng nam châm ở phía sau để tăng cái sự nâng đỡ. The denture is now, the patient is now using the dentures very well without any complications. And as you can see from previous cases, all 4 concepts provide us some fixed options, but also stable overdenture options. Okay, so I'm going to quickly go over the complications and contraindications. I talked to you about this. So we have to be careful with a short facial height patient with high masseter muscles.
And the food that the patient will take will change from soft diet to hard Thì một diet. khi mà bệnh nhân We đã have có to cái giải pháp make our là occlusion hoạt very hình trên implant accurate rồi, and thì mình sẽ exact. chuyển cái chế độ ăn từ chế độ mềm sang chế độ cứng. Cùng We với have to lại be là very những careful cái for thói the quen cân chức parafunctional năng, habit mình sẽ thấy là patients, có những the cái biến chứng bệnh bruxers, nhân clinchers. có thể xảy ra. We have to Ở place ultrasound xem như là những gì one có or bệnh two nhân có more nghiến răng. implants instead of placing minimum Nếu như 4 mà implants. bệnh nhân có nghiến răng hoặc có thói quen cân chức năng á, thì mình cần phải đặt nhiều hơn 4. We do have some problems when we are doing all max treatment. Let me show you my Sẽ failure có một số cases. vấn đề mà mình sẽ phải đối mặt khi mà mình thực hiện các ca oral 4. This case was done several years ago. I remember like 4 or 5 years ago. Tôi đã thực hiện có lẽ là 4 đến 5 This năm trước. patient presented with Đấy aggressive là periodontitis, bệnh so nhân we had có to cái tình extract trạng là all viêm da dư remaining tiến teeth. triển và tôi đã quyết định là nhổ hết tất cả những And răng because this patient has ở trong miệng. big muscles, he was a Bệnh nhân young patient with a là một bệnh high nhân trẻ, respiratory force. có cái So lồng instead of cắn rất placing là 4, I cao. placed 6 implants on top Và and 6 chính vì vậy cho implants nên là on the tôi đã bottom. đặt 6 implant là hàm trên và 6 implant là hàm dưới. But after the surgery, Nhưng I mà think sau after phẫu thuật 2 weeks, the thì tôi patient nghĩ là came 2 in tuần with sau the khi phẫu thuật fixture in his hand. bệnh nhân quay lại với cái implant bị rớt ra như thế này. So one implant failed Như vậy here. là có một implant bị thất bại rồi. Và After 2 weeks, the patient came in with another fixture in his hand. sau bệnh nhân lại This quay lại implant với một failed cái too. implant nữa cũng rớt ra, thất bại. So because in this case we did guide surgery, so my concern was there was an overheating of the bone when we are placing the implant, because when we are using the guide surgery, there is the irrigation, the cooling of the drilling, it's not quite enough. So we have to let our dental assistant to spray water or some cool down the preparation Lúc site. đó thì tôi cần phải, đáng lẽ là cần phải dặn trợ thủ của tôi tưới nước để có thể làm So mát in cái this vùng. case, we did another bone graft and we replaced Và để giải those quyết cái ca này implants. thì tôi đã tiến hành ghép xương và đặt lại implant. And also, I said 4 is the minimum of the implant number to get a full fixed implant prosthesis. Để nâng đỡ But cái if we phục place hình just nguyên 4, khối. what Và if nếu one như implant chỉ đặt fails, có 4 implant then we thôi, cannot make fixed prosthesis thì with nếu only như 3 mà có một cái implants. implant nào đó bị thất bại thì mình sẽ không có thể làm phục hình trên 3 So implant còn lại được. it's always better Cho to nên là over-engineer the implant cho cases. nên là So if you're a tốt little hơn bit hết là worried mình about cứ the làm minimum lớn. number 4, always increase the Cho number nên to có nghĩa 5 là or mình to sẽ 6. cố gắng It's going to tối increase the đa cost hóa a có little thể bit số more, lượng implant but có you will thể be đặt on the trên safe bệnh nhân, side. thì nó sẽ giúp chúng ta có một cái giải pháp an toàn hơn. So in my personal experience and Thì opinion, đối với I lại think cái the quan điểm best cá nhân của tôi best thì way tôi to thấy do all là of 4 cái cách tốt cases nhất is đó là the patient is using full denture on top, bệnh nhân nên đặt and cái hàm nhã on toàn the hàm ở bottom we hàm do trên, all of 4. ở hàm dưới á, And thì that's not là going to be a problem because the opposing is denture. cái implant ở hàm dưới. Như vậy là đó là một cái giải pháp rất là an toàn. But Hàm if trên you're là hàm doing nhã all toàn phần, fixed hàm dưới là hàm implant nhã with cho auto 4 max on implant. top and auto max on the bottom, the force, Thì khi the đó cái biting lực force cắn will của be nó higher, không and so có nhiều đâu. I can experience some failures like this. Okay, so next issue and solution, the next issue will be massive bone reduction. As I told you, Cái vấn đề tiếp theo đó là cái we vấn have đề to have at là least chỉnh 16 xương to 15 millimeter of the prosthetic Thì space. như tôi đã nói á, là đối với lại cái phục hình lai á, mình sẽ cần tới cái khoảng phục hình là 15 mm. If we cannot have that space, we have to Nếu remove như the mà bone mình sẽ and see the lip line, the smile line of the patient here. mài xương. So you can see the transition line also. So in this case, we have to trim the bone up to here so that we can make the transition line invisible. Để cho cái đường chuyển tiếp nó không bị bộc lộ ra khi bệnh nhân cười. So I normally do this. I also make the bone reduction guide, because right after extraction, the bone is very good. So we don't have the 15 to 16 millimeter of the prosthodontic space, so we have to reduce the bone up to here. This is what I call bone reduction guide. Do đó cho nên là tôi chỉ test luôn cái máng hướng dẫn cắt xương. So first, Đầu tiên place your implants, là tôi đặt and then implant. put the bone reduction guide in, and Sau then đó you tôi have đặt to lên trim cái the hướng bone. dẫn cắt xương này và tôi tiến hành mài xương. Same with mandible. If you don't have enough 15 to 16 millimeter of prosthodontic space,
First, place your implant and then put the bone reduction guide, plan, sau and then đó trim đặt the bếp access dưỡng hai bone xương on bạc top of và the bone reduction guide. cắt This thành is vài xương. stackable die. Vâng ạ, có một cái thiết kế máng gọi là máng stackable, là máng đa lớp. Same thing here. It's a Cái big, máng đa lớp massive có bone nghĩa là reduction. chúng ta sẽ có And cái if you're lớp not để using the hướng bone dẫn hai reduction xương guide, và you cái can just máng measure để with your hướng dẫn perio cắm probe. You implant can có một see, người you lính ở can trên. visualize how Thì your với cái final máng có người prosthesis hướng will dẫn be like, and then này, you khi máng measure stackable này from mình sẽ here thấy so là that you can mình có thể thấy được cái achieve kết at quả least của cái khung 60 hình cái vị millimeter. trí của mình sau cùng như thế nào. Okay, all four requires bone reduction, and to accurately reduce the bone, place your bone reduction Như guide. vậy You là can cái giải pháp design it in the cần software, có sự and cân you can ngoài xương, prepare it cần prior to có the cái sự surgery. chuẩn bị khoảng phục hình tốt. Okay, and soft tissue issues. Và đối với What lại I những mean cái by biến soft chứng mà chúng ta tissue hay bắt is, gặp đối với lại mô mềm thì mình thấy là after all four treatment, in sau this part, khi soft thực tissue hiện looks cái kỹ very thuật mô thin. mềm kho, Yes, có very thể thin. là As I cái said, phần if mô you mềm nó don't rất là have mỏng, mình adequate sẽ thấy amount là of attached mình sẽ gingiva, không có these cái đủ implants cái will bám be dính very dính vô susceptible được to và nó rất là peritonitis. dễ bị viêm. So if there is a thin or missing Chính vì vậy cho keratinized nên là tissues trong những cái before the trường hợp mà implants, có cái mô mềm it mỏng will hoặc là không có worsen nước sụn over hóa time as bone thì loss and gum cái tình recession trạng tụt is nước và tiêu xương nó xảy increased. ra càng ngày càng trầm trọng hơn. So we have to do a certain type of Cho free nên là gingival graft mình or sẽ CT cần phải graft thực around the hiện một implants. số cái kỹ thuật, ví dụ như là kỹ thuật ghép nướu hoặc là ghép nướu Okay, sụn let's talk hóa, about ghép nướu rồi. cleansability. Tiếp If theo you là make the mình sẽ nói về cái prosthesis khả like năng high làm sạch. water design, if you provide big Nếu như space mà here, it's always good to clean the nếu như food mà mình and sẽ thấy clean là trong cái trường hợp hình đầu access tiên to á, the bệnh nhân sẽ rất là dễ transition để line. mà làm sạch cái vùng But if you cái make a vùng chuyển big tiếp. space Nhưng mà here, nếu mà mình the patient làm will complain about the speech issues. The air is quá coming dày, out, coming in. I feel nếu mà very trường hợp mà lần uncomfortable một with như thế my này thì bệnh speech nhân lại phàn phonetics. nàn về cái vấn đề phát So âm, we tức là tend khi to mà phát âm block thì sẽ khí nó sẽ lọt the qua đường space. nước bọt. Thì chính vì vậy cho nên là nó sẽ gây những cái vấn đề về mặt phát âm. But the problem is, if you make a pontic design like Nếu mà this mình làm thiết kế cái ridge phần type, nhịp then cầu á, your floss, theo cái the dạng patient's floss cannot clean như the thế này á, pontic base. để giải quyết cái vấn đề phát âm và giải quyết cái vấn đề làm sạch So á, for the thì cleansability, the contour should giải be quyết vấn đề về convex. phát âm thì cái That's vấn đề why I làm sạch showed lại you phát sinh, có nghĩa là I bệnh nhân sẽ khó làm sạch modified được cái the vùng ridge của nhịp and cầu. made my Chính vì vậy crown, cho nên là made cái my nhịp cầu này chúng prosthesis tôi in đã an ovate pontic shape, which is complex. thiết kế cái phần nhịp cầu là ở dạng oval So if để the có pontic thể part là is concave like this, nó there's no way we can clean it. But instead, if the trong cái trường pontic hợp is cong lọn thì mình convex sẽ like rất this, khó để làm it's sạch. always easy to Trong clean khi with a dental cái floss. dạng cong lùi vân tích như thế này, một cái nhịp cầu như thế này mình làm sạch dễ dàng hơn. Yes, so I showed you this. My lab technician made a provisional Đây prosthesis là thiết like kế mà this, tôi đã trình bày and I trên, didn't đó like đối the với là kỹ thuật contour viên of the đã pontic làm base.